bẫy chuột hồi chiều rồi mọi người ơi. Giờ dính con chuột nha. Giờ sẽ ta bỏ vô cái lồng hả? Con lấy cái lồng ra. Sao đây? Cái lặp đó hả? Cái phi này nè. Phi của hộp nó đừng có chọp nữa. Thùng này nè quên. Bỏ vô lồng rồi.